thôi mấy chị em mình sẽ ship. Bye bye. Ship đi. Em biết ship rồi đúng không? Rồi đây. Ở đây. Qua đây. Lộn nó lại. Ship bằng góc nó nữa. Ship mau dữ ta. Quá nhanh. Quá nhanh vèo. Tới đây rồi. Mình mới ship tới bước 2 mà nó ship gần xong rồi. Thử gì? Dư phút phải có dư. Đúng rồi. Tào lao. Ship phải bằng góc. Cái mấy cái này chưa bẻ lên nè. Quên để. Nè. Có dư rồi đó. Quên. Ship xuống. Ê, lộn vô. Coi quậy. Khoan. Bắt từ cái này ship vô đụng cái mất rồi. Ủa sao trời, cái này lộn vô sao? Cái đó lộn vô rồi bẻ ra. Bẻ gì? Ồ, Đó ship lên. Bẻ ra gì nè. Đó. Nhưng mà cái này phải nhớ không? ai biết nó bị gì? Nhớ không? Bẻ lên gì phải không? Phải dính vô. Đúng rồi. Thì cái máy bay mới chắc được. Chắc chắn. Ông không mới cái CT bất bật. Ông quên gấp lại rồi nè. Ông quên công vô vậy à nè. Ông đúng là nó quên rồi. Cái này chưa ship qua. Cái này chưa có ship qua giống gì nè. Chưa. Đây cho. Ủa của con gần dính rồi nè. Gần 2 tầng hả? Sát. Nè, được nè. Rồi cái ship phải ship bằng cái góc nhọn như đây nè. Sao? Cái này phải ship bằng cái góc nhọn này luôn. Như vậy cũng chứ các bạn. Không gom là ăn đi. Ôi sao nữa? Thì ship cho bằng góc bên trên. Khoan bỏ xuống. Cái này phải ship như vậy nè. Còn bên kia cũng tương tự. Bóp cho con gì nó hẳn ấy chút phút. Vậy phải không? Vậy được chưa? Được chưa? Được rồi. Yeah. Cho các bạn xem tác phẩm đi. Đây. 2 con. Yeah. Wow, quá lít kìa. Rồi. Thêm 1